Lót quá vậy bà. Trời ơi, mày không biết hả? Cô Thúy cháu của ông cả yểm đó. À, phải rồi. Gì phải rồi? Phải rồi là sao? Cô anh có quen với cổ hả? Quen sao được, quen. Chẳng vậy nè, mấy bữa trước á, tôi gặp cổ dưới bến đò á. Nghe bà con họ nói cổ là cô Thúy ở Sài Gòn xuống thăm bác. Trời ơi, tôi gì quen với con chủ điền. Còn lâu á. Ừ, còn lâu, không lâu đâu. Thôi mày Nhân ơi, lo cấy lo hái đi. Tao coi bộ hai đứa bị nói qua nói lại một hồi chắc có chuyện quá. Gần ngày đám cưới rồi để cho tao ăn đầu heo ấy chứ. Không phải đâu bác ba ơi, tánh Nhân kỳ lắm. Tôi sao kỳ? Có em kỳ á. Tôi sao kỳ? Còn phải hỏi nữa. Vậy chứ cô Thúy nào ở tận Sài Gòn cổ mới xuống đây. Làm sao tôi biết tôi quen mà cô gây sự. Nhưng mà tôi không chịu. Anh đừng có nhắc đến tên này. Nhất là quen với mấy cô son phấn tùm lum tôi không có ưa. Nhân ơi thật là tao chán cho hai đứa mày. Vài bữa tới ngày nhà đám nói. Giờ này còn đứng ở đâu co. Nãy giờ có chân bác ba. Bác thấy khi không cô tâm kiếm chuyện chọc khùng với tôi. Làm cho cả ba hết vui. Tại ai? Tại ai đâu phải tại tôi. Như cô gái đẹp mắt nhìn lom lom. Rồi bây giờ anh gây với tôi nữa phải không? Trời ơi là trời. Gì mà kêu trời, ức lắm hả? Anh ấy ơi. Trời ơi, gì mà cô kêu la điếng hồn lên vậy cả. Lát nữa giùm tôi mau đi. Để tôi chạy đẳng coi chuyện gì vậy. Đừng đi anh Nhân. Trời ơi, chết tôi rồi, chết tôi rồi bác Nhân. Trời gì đó, bắt cái giống gì, ở đâu? Còn hỏi nữa, chỗ này nè. Đâu, chỗ nào, ở đâu? Trời ơi, chỗ luôn. Đâu? Trời ơi, chỗ bắp chuối nè, mau đi. Trời đất ơi, rắc rối nữa rồi. Trời đất ơi. À, đâu, nè. Trời ơi. Thấy rồi. Cô đứng yên đi, đứng yên nha. Trời ơi, tôi sợ quá à. Cô rung mà, trời đất ơi. Nè, nè. Trời ơi. Đó. Trời ơi, thôi, rồi đó. Nè, bây giờ tôi nhờ anh làm ơn lấy chiếc xuồng ba la. Chi vậy? Đưa tôi về nhà lập tức. Trời đất ơi, chắc nó thấy khách Sài Gòn mới xuống nhà quê nên đĩa nó đeo làm quen chớ gì. Nè, tiện đây xin phép được hỏi cô về với này chừng bao lâu hả? Tôi xuống đây gặp con gái hay đàn bà tôi hay mỉm cười để xả giao. À, anh ơi, anh cho tôi xin hỏi cô nào gây với anh khi này? Đó là cô Tâm, nhưng mà cô hỏi để mà chi? Thì tôi hỏi cho biết vậy mà. Cô đó là chi đối với anh, em gái hay là bà con vậy anh? Dạ, cổ với tôi là. Tôi nhà cậu, còn cô ấy thì nhà cô. Sao mỗi lần gặp tôi cô có vẻ buồn, cô làm như cô giận tôi. Có đâu, nhà cô đó cô có cái tánh là hơi khùng khùng. Nếu có gì xin cô bỏ qua. Trời đất, anh nói làm sao? Mặt mày cũng sáng láng như vậy mà khùng sao? Dạ khùng thì không phải khùng,
Mà như cổ có cơn á. Trời ơi, tội nghiệp dữ không á. Dạ. Anh Nhân à. Dạ. Tối nay anh có rảnh không? Dạ chi có. Tôi muốn nhờ anh chút việc. Dạ thưa cô, việc chi à? Nếu anh rảnh, tôi nhờ anh chèo ghe đưa tôi xuống Dàm Láng thăm dì Sáu tôi. Nhân tiện mình đi dạo mát luôn thể. Dạ thưa cô, kể ra thì đời sống nông dân đâu có mấy khi rảnh rồi. Sáng thì đi cấy, đi cày, chiều tưới cày, tưới rau, tối còn lo giăng câu soi cá. Nhiều lúc nửa đêm dưới vầng trăng tỏ, còn lo chẻ tre bên gió đường xa. Một kiếp mà cần lao biết mấy nhọc nhằn, quanh năm chỉ thấy bùng lầy nước đồng, quen đói nghèo già chịu đừng cánh lầm than. Vui khi nhìn đồng lúa đậm bông, mừng khi thấy vườn cây sai trái, đôi cánh tay tạo nên bó rào thước dài và giọt mồ hôi đổi lấy bát cơm lành. Nắng hà chang chang đông giá buốt, thương người lao lực giữa đồng xanh. Dạ thưa cô, bởi cô chưa từng quen cảnh đắp bờ với cơn nắng cháy, và chắc không chịu nổi cảnh chở mã với trời đông cắt ruột. Cho người dân quê như tôi thì chỉ lấy ruộng nương làm lẽ sống, mến yêu từng bụi lúa bờ tre. Tối thì dùng cơm gạo bắp khoai, hát thì uống nước sông nước giếng, gai với tay cùng vui cảnh chân bùng tài lắm, và mến thương nhau qua tiếng câu hò. Cô về đây thăm viếng làng quê, chắc cũng thấy tâm hồn thơ thơi. Vài bữa nữa mời cô qua ăn cơm gạo mới, tôi đãi khách Sài Gòn bằng cơm gạo nàng hương. Cảm ơn anh, để vài hôm nữa tôi sẽ qua ăn cơm gạo mới với anh. Nè, nhớ chiều nay chèo ghe qua rước tôi nha. Tôi về à. Đó, thấy chưa? Kìa, em Tâm, em đứng sau lưng anh hồi nào vậy hả? Vậy đó cho nó chối. Gì mà chối hả? Chối lãng hồ. Lãng hồ. Bây giờ anh nở anh cấy mình đi. Em đi đâu? Tôi về. Cấy chưa rồi mà về? Chờ ở đây đặng nghe nói người ta tôi khùng à? Thôi mà, kỳ quá à. Mà em về chi sớm vậy chứ? Tôi về để hỏi lại lòng mình coi có nên yêu người ta nữa không, hay là đường ai nấy bước. Trời ơi, tôi biết trước thì tôi đâu có hoài công chờ đợi mấy năm trường. Em thiệt là tầm thường ghê à. Hồi anh mới yêu anh đâu có gọi tầm thường. Anh xem tôi là vàng là ngọc, anh gọi tôi là người bán tình chung. Bây giờ tâm tánh anh đã có sự đổi thay, lòng dạ anh đã bắt chi đầu trao trở. Tôi nói thẳng một câu là không yêu anh nữa, và xem anh như cách lạ bên đường. Em thiệt là hết nói á. Mai chưa là thành vợ thành chồng mà còn vậy đó. Trời đất ơi, chừng sáp rồi rồi, ai chịu đợi cho nổi. Hồi anh mới tỏ tình lần thứ nhất với tôi cự tuyệt thì anh đòi tự vẫn. Tôi tội nghiệp nên bằng lòng chấp nhận, yêu vội vàng không tính thiệt son. Vậy rồi anh chạy khoe cùng với cô bác bà con rằng cuối tháng 8 này tôi sẽ cưới cô Tâm làm vợ,
đến hôm nay thì đâu còn chi nữa, tôi với anh đã hết nợ duyên rồi. Tôi về sống một mình tôi, anh có nơi rồi tôi phải lánh xa. Anh đi sống với người ta, tôi về âm phủ làm má không chồng. Thôi tôi đi về nè. Trời đất ơi, nói gì một hơi lãng ồ rồi bỏ đi té té một nước kìa. Em Tâm à, em Tâm. Cô Thúy ơi, mình về được chưa cô? Còn sớm mà anh, chờ nước lớn cho ghe thả trôi về mới thú vị chứ. À, anh Nhân à. Dạ. Đêm nay trăng sáng quá. Dạ sáng lắm. Nhìn trăng anh thấy tâm hồn mình thế nào? Dạ tôi thì không thấy gì hết trơn trời á. Mà trăng mà có quần lớn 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 vậy nha, chắc là ngày mai có mưa. Còn anh thấy lá vàng rụng tơi tả đầy khoang thuyền thế kia, anh có thấy lòng mình xao xuyến hay không? Dạ có chứ. À vậy thì anh cũng có tâm hồn thi sĩ đây. Bữa nào mà thiếu củi á nha, mình hốt lá khô mũi nó đỡ lắm à nha. Anh tầm thường quá. Tôi còn tầm thường. Tầm thường là sao cô? Anh không hiểu đâu, nhưng riêng tôi lại mến cái tánh thật thà chất phác của anh. Tôi yêu những tâm hồn mộc mạc quê mùa trống trắng. Cho đến đổi nhìn lá rơi anh không thấy lòng xao xuyến. Nhìn ánh trăng trái vàng trên lưỡng sóng mà anh vẫn không mãi mãi rung động tâm hồn. Sông lao sao vỗ nhẹ dưới khoang thuyền, trăng nước miền quê êm đềm thơ mộng, và lòng người cũng bình dị trắng trong. Tôi mến anh trai làng dưới chiếc áo bà ba, màu vải đã bạc phai cùng mưa nắng. Kìa, tại sao anh nhìn rồi cúi đầu lẳng lặng, trong khi tôi mới nói chuyện tâm tình. Dạ, cô nói chuyện hay quá. Tôi nghe hoài mà không biết chán đó. Ở dưới này hồi nào giờ đâu mà có ai nói chuyện hay như cô vậy. Trời ơi, nó hay quá trời của đất đi. Trời. Trăng đã lên cao trên nền trời xanh thẳm, nghe trời đêm lành lành dưới sương mờ. Lờ lừng sông khuya xuôi ngược mấy con đò, tôi bỗng thấy mình như khác lạ. Có lẽ mến yêu rồi phong vị đồng quê. Nhìn chàng trai nắng sáng màu da, ngồi sau lái chèo thuyền trên sông vắng. Tôi tưởng như đó là vàng lưu nguyện, đưa nàng tiên về chốn hồng đào. Anh Nhân à, anh có hiểu tôi muốn nói gì không anh Nhân? Dạ không. Ủa hiểu hiểu chứ. Dạ hiểu. Tôi tôi được quen biết với cô đây thì tôi thấy lòng rộn niềm vui như giọt mưa tưới mát những ngày nắng hạ. Con bướm lạc vào thôn già, mang theo nhiều hương sắc thần tiên. Nhưng thôi, tôi với cô hãy trở lại xóm thôn thuyền, quay mùi trôi theo con nước lớn. Tôi không sợ trời đêm giá lạnh, chỉ sợ một người đang mong ngóng tôi về. Dạ thưa cô, đến nơi rồi, xin phép được chào cô. Cô lên bến, tôi trở về cuối xóm. Đêm nay trăng sáng
trong thời chắc có một người đang thao thức chờ tôi. Dạ chào cô, mời cô vào nhà uống nước à. Cảm ơn cô. Chà, ở đây gần sông gió mát quá. À, anh Nhân có nhà không cô Tâm? Dạ anh Nhân tôi vừa lên trên xóm à. Xin lỗi, cô đây là bà con sao với anh Nhân? Dạ tôi với ảnh là bà con chú bác à. Ủa sao bữa trước ảnh nói với tôi là bà con cô con cậu mà. Ý tôi quên. Ờ à, phải rồi à, cô cậu. Thưa cô hỏi thăm có việc gì không à? Có chứ, tôi biết cô là chỗ bà con cật ruột với anh Nhân nên tôi nhờ cô trao giùm anh ấy bức thư này và nhờ cô nói lại với anh về. Tôi quá bận cho nên không thể chờ anh về nhà, thì nay mai cô trao cho anh cũng được, có việc chi mà gấp vậy. Nhưng cô là em của anh Nhân thì đối với tôi cũng như chị em một nhà. Cô à, có những chuyện lòng mình muốn gặp ai để nói, nhưng giáp mặt rồi thì bỗng ra bối rối quá à. À thôi được rồi, để anh Nhân về đây đó, tôi sẽ trao thư này lại cho ảnh nha. À cảm ơn cô nhé. Dạ tôi xin phép chào cô à. Dạ tôi chúc cô về đêm nay được ngủ ngon. Rồi về rồi. Trời đất ơi, nhà mình mà đưa thơ chứ thơ gì đây không biết à. Rồi lén nó xé ra coi thử à. Ý trời ơi. Anh Nhân đã được người ta để ý và gửi cho nhau bằng những lời lẽ mến thương. Vì là phần tôi giờ đây đã bị gạt bỏ ngoài lệ tình cảm yêu đương, mang thân phận một loài chim lẻ băng. Anh Nhân ơi, tôi biết giờ đây anh đã chê tôi là gái nhà quê chân bùn tay lắm, nên anh đi kiếm mấy cô gái dân mình mà phần mùi hồng. Thôi thì tôi với anh không còn chi tình nghĩa vợ chồng. Mười bữa nữa đến ngày đám đoi, chắc anh không còn thấy mặt tôi đâu. Tôi không thèm những lễ trầu cao, tôi gửi trả lại cho anh những lời thương tiếng nhớ. Anh tìm người khác làm chồng làm vợ, còn tôi với anh kể như đã lỡ duyên rồi. Bác ba ơi, cháu viết thơ này để lại cho bác ba. Cháu đi tìm cái chết cho thành thơi thể xác. Từ ngày cha mẹ cháu mất đi, cháu về đây nương náu với bác, sống bằng nghề gặt mướn cây thuê. Bác chỉ cho cháu biết từng lẽ thiết điều hơn, bác dạy cho cháu hiểu tam tùng tứ đức. Nhưng nghĩ lại đời mình vô phước, cháu đành gửi thân theo dòng nước vô tình. Cháu nhớ lại hồi bác làm mãi cháu với anh Nhân, bác nói ảnh thiệt thà chất phác. Nhưng theo cháu thấy thì nợ duyên trời đã định phận, tôi tệ tôi giận không chung sống được đâu. Bác ba, trời đó, cái thằng làm tao hết hồn mày. Mày đâu mới về mày? Trời ơi vui lắm bác ơi. Cháu trèo ghe cháu đưa cô Thúy đi dạo mát.
À dạ mát. À có nghĩa là mày đi du sơn du thủy đó. Vui lắm bác. À vui quá ha. Rồi sao nữa? Bác ơi, cô Thúy có nói chuyện. Ôi trời đất ơi, hay lắm bác ơi. À cái miệng có duyên lắm ha. Rồi dạ. Sao nữa? Cô biết ca tân nhạc nữa bác. À cô hát hát Sài Gòn đẹp lắm. Sài Gòn ơi, Sài Gòn ơi. À cái bản nó hay lắm. Trời hay ghê ơi. Sài Gòn đẹp lắm, Sài Gòn ơi. Rồi sao nữa? Dạ hết rồi. Hết rồi không? Ý quên còn. Còn gì? Cô nói lát nữa nè. Cô qua đây cô nghe cháu đờn. À mà trời đất ơi, không biết là ai nói cổ nói cháu biết đờn cò. À hay quá mà. Lát nữa có đờn đó. Mày làm ơn mày đi mượn cái trống cơm về đây đặng đờn đám ma luôn nghe mày. Ủa bác nói gì lạ vậy? Chứ mày chưa hay gì sao? Trời cháu hay biết gì đâu. Anh nó không tin nó đi tự giận rồi. Trời đất ơi, sao lại tự giận? Mày đi xuống Hà Bá Thủy Quan mà mày hỏi nó. Bởi vì vừa rồi cô Thúy qua đây kiếm mày mà không gặp, cổ lại nhẹ con tâm mà nhờ nó trao một bức thơ. Tình trao thơ tình cho ai vậy bác ba? Bác ba thôi mày à, không lẽ nó lại trao cho lão già này? Trời ơi mày, nhà cháu của ông cả yện gái thị thành mà mày đặt mày làm quen. Trời ơi chết rồi mày ơi. Con tâm nó coi thơ xong nó liền đổ ghè tương, nó chạy tuốt ra sông cái rồi nhảy đùng xuống dưới. Chắc giờ này nó đang lờ đờ lững đững và uống nước xong một bụng nó cầm. Trời đất ơi, vậy là cổ chết rồi. Bác ơi, bác với con mau mau đi ra mò vớ con lên đi bác. Đi bác. À tiệt, thủng thẳng chứ gì gấp dữ vậy mày. Trời ơi, nước chảy như cát, tôi làm sao mà tìm thấy được xác của em Tâm. Tâm ơi là Tâm ơi. Trời ơi, thì dù sao mày cũng xuống đây mày mò phụ kiếm với tao chứ. Mày lo ngầu trên bờ khóc kể hoài sao nhân. Bác ba ơi, bác hãy để cho tôi nhỏ giọt nước mắt tình chung hòa trên lượng sóng để mượn dòng nước Trường Giang đắp xây năm mồ ân tình. Em Tâm ơi, em giận hờn chi rồi em tự quỷ mình. Giữa lúc tuổi em đang hồi xuân thắm, tương lai còn sáng đẹp tơ dân trăng. Trời ơi, có phải đây là bến nước Tương Giang mà người dương thể khóc người chinh suối? Con nhạn kêu sương mỏi mòn nơi cuối bãi để còn nghẹn bờ giờ khóc bản phương trời. Đó đáng đời mày chưa hãy thấy con gái là tươm tướp rồi. Rồi bây giờ ngầu đất khóc này sao? Bác nói với con tươm tướp gì đâu. Trời ơi Tâm ơi là Tâm ơi. Trời ơi. Thôi hết rồi những kỷ niệm ngày xưa mà năm tháng sẽ phai mờ hình bóng cũ. Nào những ngày xuân ra đồng cắt cỏ, nào những đêm hè sàn gạo dưới trăng. Những ngỡ duyên mình sẽ bền vững trăm năm, nào hai đầu câu phu phụ nửa đường gãy gánh. Hết nợ, hết duyên, hết hoa, hết mộng, hết cùng nhau tiếng hẹn câu hò. Em Tâm ơi, giận hờn anh sao mà em chịu chết trên khô. Chết dưới nước thì làm sao anh xây mồ xây mà. Nghiến răng dặm cắn kêu trời, em thác đi rồi anh sống với ai đây? Nhân ơi, Nhân ơi, Nhân ơi, lại đi Nhân ơi. Gặp rồi. Hả? Tao bắt mồi gặp rồi hả bác ba? Ừ. Đem lên lẹ đi, mau sốc nước, mau. Tao nói không được. Ủa sao vậy? Nó không chịu lên. Ủa? Nó ngồi trong ngóc trong bụi ô rô đây chứ chết chóc gì mà sốc nước. Trời đất ơi. Tao nói nó giận mày nên nó tính nó quỷ mình.
nhưng tao không về nó lội giỏi quá tay. Nó nhảy xuống nước hầu lâu cái rồi nó nổi phình, bị gió lạnh nó rung như là phát rét. Vừa thấy mày nó chung tuốt vô bụi ô rô, tao biểu nó lên nó không chịu lên. Mày có giỏi thì lội xuống đây điều đình. Được rồi, để cho xuống liền. Em Tâm. Trời, anh khóc à? Anh mà cũng biết khóc nữa sao? Em làm như một mình em biết khóc vậy. Thôi, nghe lời anh lội lên bờ rửa chân rửa cẳng cho sạch sẽ đi, để người ta thấy người ta cười chết. Ai đâu thấy. Dạ, dạ tôi thấy, nhưng mà tôi không dám cười anh chị đâu. Không cười, chứ cô đến đây làm chi vậy? Tôi đến đây để chúc cho anh chị được bền duyên tơ tóc và yêu nhau cho đến khi biển cạn nuông mòn. Sáng mai đây tôi sẽ trở lại Sài Gòn, chị sẽ yên tâm được bảo toàn hạnh phúc, không sợ có người chiếm đoạt tình yêu. Một chuyến về quê kỷ niệm có bấy nhiêu, người yêu của chị vẫn còn là của chị. Tôi xin chúc cho rể hiền dâu thảo sẽ yêu nhau mang kiếp trọn đời. Dạ cảm ơn cô Thúy nhiều lắm. Em Tâm, em nói vài lời cảm ơn cô Thúy đi em. Đi đi. Trời sao không chịu nói? Trời không nói đứng ở ngoài vậy. Nói đi em. Cô Thúy ơi, nhìn thấy mối tình quê của hai đứa chúng tôi, chắc là cô cũng không nỡ chê cười. Nhưng tôi sợ tình duyên tôi tan tác khi rã rời, bởi tôi là kẻ quê mùa ít đi học, còn cô là người chữ dối dân hay. Tôi là kẻ quê mùa mặt nám tay chai, còn cô là người thành thị môi son má phân. Tôi sợ rằng chuông già đồng điếu chuông kêu, cô già lời nói anh siêu tấm lòng. Mai sớm tôi lên đường về thành đô Bùi Cát, xin chúc cho đôi tình trọn đời sống bên nhau. Đợi chờ một mùa sao tình người còn bền lâu, cô ghé qua nơi này để nghe có hát xuân gây. Như ánh trăng đêm hôm dịu dàng soi đò xuống, như gió thu êm đềm từng lời hát yêu thương. Đời là một dân thơ, đời là một bài ca, ôi nước non giang hòa Sài Gòn thăm cô Thúy. Sáng mai giả biệt nhau rồi, xin chúc hai người loan cùng hòa minh. Tình quê hương nơi chốn xưa có người
chiều thường nhắc cũng ca biệt ly. Cô nhìn về cô lớn trong tương mơ. Có những hoàng hôn cuối đời sương xuống lạnh, tôi gửi tình tôi theo những áng mây. Rơi đều bao cổ nhịp cầu tre, mẹ hiền tôi năm tháng bơ vơ, tóc ba sương tựa cửa vẫn mong chờ, áo bạc màu đơn vua lạnh chiều hôm, lệ tràn tuôn ngập ngừng theo khóe mắt.
xưa gặp nhau. Trọn đêm vắng người lúc tàn chợ chiều, ngại ngùng mỗi lần anh đến làm quen. Má em ưng hồng vì quá quen mà như gặp gỡ đã lâu rồi. Em lén nhìn quanh sợ người ta thấy họ cười. Trên đây chiều nắng thưa người vắng, chỉ có hai đứa mình em ngại ngùng chi. Sợ chung quanh đây có ai nhìn thấy, rồi chuyển một họ đồn mười, chuyển chục họ nói trăm. Sợ bạn bè tụi nó kêu ngạo cười chê, nên em yên lặng cúi đầu đem bước. Rồi non cao, rồi đất rộng, biết đâu mà tìm. Anh ơi mới gặp nhau sao nói chuyện mộng không thành. Dữ không, tới bây giờ mới nghe em nói. Sao không cúi đầu, sao không nín thinh luôn đi. Ý, anh nè, anh đừng có giận em. Hồi nào tới giờ em đâu có nói chuyện cùng người la. Ngại ngùng chi chuyện quen hay là hợp ý nhau rồi dấu lạ cũng thành quen. Từ lạ quá quen, từ xa xôi thành gần gũi, vắng xa nhau đã thấy thương thấy nhớ, nên đường đây xưa anh ra đợi em về. Đợi chờ em tan buổi chờ chiều, đi bên anh đường xa như ngắn lại rộn rã tiếng cười lời nói thương yêu. Sao không cúi đầu yên lặng nữa đi? Bộ không sợ bạn bè kiêu ngạo nữa sao? Anh cứ nhắc chuyện xưa cho em mắc cỡ, coi chừng em giận bây giờ. Thôi, giận một chút thôi chứ giận hoài sao? Nhắc lại buổi ban đầu là ghi nhớ mãi tình hai đứa. Nhắc mãi, nhắc hoài lần đầu tiên gặp gỡ là cả một đời tình vẫn thấm không phai. Chắc là duyên nợ gì đâu á, nên mới gặp anh lần đầu lòng em đã thấy. Thấy sao? Thấy ghét. Ghét thiệt ha? Ghét anh như gió ghét mây, như dối nồng ghét trầu cái cầu dày. Ghét nhau, ghét đắng, ghét cay, nên xa một khắc như dài ba năm. Ghét nhau hơn
bao nhiêu tất giả em mong anh càng cây da trước miễu ai biểu cây da tàn bao nhiêu lá rụng bao nhiêu lá rụng thương chàng bấy nhiêu thương nhau gắn đời ba năm dấu cho lá rụng chớ lòng qua không đổi cùng hiểu tánh qua chỉ nói một lời huống chi trước mặt ông mai trước bà con hai họ đã hứa một lời thì đâu dễ đổi thay à hay là em sợ già như cây da rụng lá hay là em thấy buồn khi nghe con em nó thở than qua đây làm rễ ba năm đâu có xa mặt cách lòng mà em sợ năm dài hay tháng vắng về nắng em cũng để lòng lo lắng cho anh thương anh làm rễ mấy năm làm lũng chi tình không một tiếng thở than than thở cái nỗi gì của chồng thì công vợ phải lo bây giờ chớ cưới vợ mà mắc nợ thì trả tới bao lâu con em cũng già nua cây da cằn con em cũng rủ lông bao nhiêu lá rụng anh thương em bấy nhiêu bao nhiêu lá rụng em thương anh càng nhiều chim xa rừng chim biết kiếm cội cây em xa chàng em biết chứ cây ai bao nhiêu ngấn lệ em mong chàng bấy nhiêu bao nhiêu ngấn lệ anh mong em cần nhiều con én sợ già còn cây da lo lá rụng tụi mình thương nhau rồi mà lo lắng chuyện chi nhưng mà anh ơi ba năm rồi cũng qua đi sợ tới ngày đám cưới mà mình lo không tròn không phải tại hồng tin anh nên trong giả bồn chồn cây da còn mọc trước sân đình chứ anh mồ côi cha mẹ phải một mình lo trước liệu
sao làm đám cưới, chớ lòng anh em đã biết, còn thử thách anh làm gì. Cũng tại vậy cho nên qua đâu có nôn nóng, chứ 36 tháng trời cũng lâu lắm, chớ có đòi gì đâu. Em thấy đó, qua làm lụng cả ngày, chứ có phải làm biếng làm nhát gì ha. Hết cấy, hết cày thì tới trồng khoai tỉa sắn. Nhưng mà trời đất thất thường lúc mưa dầm khi nắng hạn, lo lắng chi tình mà cũng không tới đâu. Thôi thì còn có đôi trâu mà qua đã nuôi nắng chăm lo từ hồi còn là đôi ghé. Qua tình ban bớt một con đấy, lòi cho đủ lễ ngày cưới, làm sao cũng coi được kéo cha mẹ phải buồn lòng. Nhưng mà tội nghiệp, tại đám cưới mình mà đôi trâu lẻ bàng. Chứ không lẽ để tụi nó có học có bạn có bè mà mình chịu lẻ loi sao? Thôi thì khi thành vợ thành chồng rồi mình ráng làm sao cho dư chút đình. Chuốc về cho tụi nó đủ đời. Ngày xưa nhỏ xinh khổ chuối dĩ mình họ trần, và biển tan thương nên cha già mất lắm cơn cũng đau. Tìm lên huyền quang mong xưa chỉ phúc giao hôn hai nhà, ước nhờ tình xưa giúp nơi nương nhờ đèn sách đăng hoa. Lòng ai bạc đen duyên xưa vọng ước kinh thân cơ hàng, nên khiến quyên thân đau không tiền thuốc đau thương lìa. Lòng hận thầm mong đăng khoa thi đó rửa đau nhục nghèo, cũng nhờ tiểu thơ luôn nhớ ân tình chờ rồng giúp lên mây. Trần Minh Hiền đệ. Dạ. Đệ đã sẵn sàng lên đường ứng thí rồi chứ? Đại huynh, tiểu đệ có gì đâu mà sẵn với không sẵn đại huynh. Ủa, con huynh, sao tiểu đệ không thấy đại huynh chuẩn bị gì hết vậy? Ta ta thì bởi ngán sợ công danh làm buộc ràng ý sống của ta. Vậy bấy lâu đại huynh học để làm gì? Mấy năm qua ta ôn nhuần sử kinh là để học nhân học nghĩa, không phải để tìm bá lợi danh. Tiểu đệ vô cùng khâm phục đại huynh. Ôi có gì đâu mà gọi là khâm phục, chẳng qua là ý sống khác nhau thôi. Ôi với ta đời là thánh thơi nơi đồng ruộng, ngày tháng thông dong sông nơi miền quán giả, ngoài dòng lợi danh nghêu ngao chân cao thấp mặt tình. Để ao ước được như huynh đời một thuở an nhàn, vui cùng gió núi trăng ngàn. Ta e rằng hiền đệ khó thực hiện được đâu. Nhìn lại đôi vai ân nợ còn mang nhiều, hiền đệ phải trả cho tròn ân nghĩa buộc ràng, đệ phải lập chữ công danh. Hiền huynh. Hiền đệ à, hiền đệ đừng buồn nữa. Mỗi người có một hoàn cảnh khác nhau. Hiền đệ không thể sống như ta, mà ta thì không thể đi theo hiền đệ được. Vì rượu đây, chúng ta hãy uống, uống vài chung để nhớ hoài ngày đưa tiễn hôm nay. Vâng.
Trần Minh Hiền Đệ. Nhìn bọt rượu xuôi đầy trong chúng hàng si, nghĩ gì đây trong men rượu cay nồng. Xin trao tay gửi chúc nghĩa tương phùng, cười sáng sảng để thay lời đưa tiền. Gió phong trần này anh hùng nêu cao trí tài, rộng mây đến hồi gieo gió chào đông giấy dù mười năm cô liền bán kim để đời. Này ân tình sâu ngập trong miên đắng tiếng đưa, mười năm đèn sắt nuôi chi nung hận dục cao. Chén đưa ngày nay rượu nồng men tri ký tình, ngày mai hứa hẹn sẽ vui trong quang. Ôi tiếng cười vỡ vụn không gian để ngăn vàng lời hò hẹn, xin hãy cạn chén rượu hàng gì cho ngất ngây say mà quên chuyện tương. Trời đất đã rộng thênh thang tình ý lại khôn cùng, làm sao biết được chuyện bèo mây tan hộp, nghĩ thêm buồn cho những ngày sông núi cách xa. Nay rượu càng đi rót thêm đầy chung, biệt ly trung quan biết bao ân tình. Thôi ơi nhân tình nào ngờ tương lai, buồn vui ai biết. Quỳnh ngã sẽ vui mình thành danh, riêng với ta biết vui hay buồn. Kìa thiên đại huynh, huynh nói câu thoáng nghe lòng đau. Chén rượu hôm nay nào phải chén quan hà, sao đưa tiếng mà lòng buồn rười rượi. Thân cá chép đã tôn công lặng lội, hãy cố vượt du môn để qua kiếp được thành rồng. Uống cạn chén này rồi chén nữa, rượu đã cạn bầu chưa thấy sai, hồn lại thấm say tình tri kỳ. Ngày mai chia biệt vàng đường mây, mai đây phương trời đường lại kinh tuy xa xôi, nhưng trong tâm tình đề mang theo như trăng soi. Quỳnh à, cầu ai đã qua đàng nguyên làm cha, thì câu quán ân cho tròn. Nhìn mái tóc đại huynh rối bồng như mây tám hướng, để càng tự thẹn mình bấy lâu ràng buộc nợ cân đai. Trọn đời để sẽ nhớ hoài bén rượu hôm nay, cầm bầu gõ nhịp mà ca bài cảm khai. Hồn cao rộng đại huynh đã vượt ngoài dòng tiền toán, để còn lần đần nay nồng đến ngàn sao, hơi men thay lập ngàn câu thâm tình, không đứng dạng dầm trường đình mà nghe thương nhớ hơn nghìn núi sông. Xin bái biệt.
danh lời đua chen, lòng thiên sạch bụi cuộc bấm cài sâu dưới nước luồng ta mồ hôi ướt đẫm đồng giang kiêu hãnh cho đời nở hoa vui nhìn lúa trái nhung xa hết thời con gái là hoa ngọc thành. Nhân điện đại quân chào đại giới, chào đại giới. Đại huynh, tiểu đệ kính mừng đại huynh. Trần Minh hiền đệ, hiền đệ. Sao hiền đệ ăn mặc gì là? Sao đại huynh nhìn đệ ngạc nhiên vậy? Kính mời đại huynh đến đây, ngồi xuống đây. Chúng mình nhấp vài chung rượu để mừng ngày tương hội, rồi sẽ hàn huyên sau mà đại huynh. Khoan đã hiền đệ, lòng ta còn những điều chưa minh bạch, ta không thể uống rượu được. Đệ hãy nghe ta hỏi đệ đây. Dần dần, đại huynh cứ hỏi để sẵn sàng rửa tai nghe đây mà. Hiền đệ còn dám mang hình hài sát sơ này về đây sao? Kìa, sao vậy đại huynh? Sao đại huynh đã cấm đệ trở về đây, cái nơi mà đệ còn mang nặng những ân tình chưa đáp? Chính vì những thâm tình đó mà ta mới nói những lời hàn học với đệ. Đệ... Hiền đệ làm tuổi vong linh bá mẫu, phụ lòng người con gái chung tình. Đại huynh muốn nói Quỳnh Nga chứ còn ai nữa? Nàng đã vì ai mà phải từ bỏ nếp sống tiểu thơ, đem đôi tay cần lao hiền phụ đặt trên vai hiền đệ, bao nhiêu kỳ vọng và tình yêu thuần khiết tình khôi, mong đợi tương phùng mở mắt cha già phụ có tham xa. Ngày ai cũng biết lai kinh, áo lụa ân cần trao tặng Trần Minh. Trao áo cho ai như trao trọn thâm tình, sao kẻ thư sinh lạc để giảng hộ mình, còn dơ gian giảng hình trở về thân hình xác sơ. Đại huynh, đại huynh ơi, sao nỡ mới gặp nhau lại quá nặng lời, không vui tình tri kỷ tương phùng, nhìn nhau ánh mắt hờn căm. Xin đại huynh có gì đừng giận đây, ta giận vì minh hẹn nợ nam nhi. Đại huynh ơi, đời nay đà đổ cạn nguồn. Thôi hiền đệ, có thật tình vậy hay sao? Đại huynh, với đại huynh đệ không bao giờ dám nói dối. Thế tại sao hiền đệ vẫn mặc y phục này để tìm ta? Đại huynh, đó là để muốn tìm lại trọn vẹn thâm tình ngài đứa tiện, ngài mà hai người bạn nghèo đã rót rượu dặn dò nhau. Áo mão trạng nguyên là biển rộng sông sâu, sẽ ngăn cách đôi bờ tình tri kỷ. Hay! Sanh ta ra là cha mẹ, hiểu được ta chỉ có Trần Minh. Hiền đệ à, dạ. Bây giờ ta bắt đầu thèm rượu, đệ hãy chờ ta nhé. Khoan, đại huynh, đệ đã có sẵn rượu đây. Có rượu đây, nhưng rượu này... Đại huynh, nhưng đây không phải là rượu trạng nguyên hay ngữ tượng, mà rượu này là rượu đệ đã ghé mua một quán nghèo ở đầu làng ta. Vậy kính mời đại huynh hãy ngồi xuống đây cùng đệ hâm nóng lại chén rượu ngày xa cũ. Giờ là trạng nguyên mà vẫn còn uống rượu quán nghèo à? Uống chứ đại huynh. Nhuận điền đại huynh ơi, rượu quán nghèo nhưng nồng nàn hương vị, đệ xin kính cẩn tay nâng mời người tri kỷ mượn chén rượu ngày xưa cho tròn vẹn thâm tình. Rượu lạc trạng nguyên chỉ xin giảm uống một mình, chớ
đâu dám rót làm bẩn môi người nghĩa khi xin gửi vào đây bằng hương vị ngày xưa. Cởi áo mão cân đai gửi cho quân hầu cần mặc nguyên áo cơ hàng để mừng gặp bạn tương tri. Chén tương phùng đại huynh ai uống cạn đi, nhấp rượu hôm nay mình nhớ hoài ngày đưa tiền. Phong trần này anh hùng nêu cao trí tài, trong mây đến hồi gieo gió bốn phương. Kết ngang lưng trời cơ hội giao long giấy dùng, mười năm khô luyện bán kim đề tên. Hảo bằng hữu cởi lớp áo trạng nguyên, kể đại ta bằng chung rượu đầu bội tiền đưa chưa phải được gì men nồng. Xin đã tạ với nhiều thâm cảm sao xuyên tâm hồn dương đậm nghĩa câu tri. Hơi rượu hôm nay ướp men tình ngày cũ, sao ta nghe thoáng thoảng còn hơi hôm trạng nguyên. Rượu đã mất ngon kỳ xin dám cạn dài chung nhỏ, rồi lại quay về với cuộc bấm cài sâu. Đại huynh, đại huynh nỡ để cho đệ khi có áo mão cân đai đành mất bạn hay sao? Làm sao được nữa, đôi bằng hữu khi có một kẻ cao sang không sao tránh được mặc cảm gì phận chia giai cấp. Đại huynh còn gì để dạy nhau chăng? Hiền đệ ơi, ta tặng đệ nhành tông lúa mới, hai lời dặn dò khi được cao sang, chớ quên lòng những kẻ tay bùn chân lâm nuôi dưỡng nhân sinh. Họ là những người ân, những lớp người đó lại chịu nhiều khinh bạc. Của những hạng người áo rộng mũ cao ăn trên hồi trước, mà để bây giờ đang dân thân vô trang trọng nhận nhành bỗng lúa mới thơm tho, và tâm nguyện giữ trọn lời ký thác. Trong đời tiểu đệ chỉ còn hai người thân yêu duy nhất, đó là Hiền Phụ Quỳnh Nga và Bằng Hữu Nhuận. Được hiền đệ hứa là đã vui rồi. Bây giờ hiền đệ hãy đi thăm mộ mẹ, rồi ta báo cho Quỳnh Nga hay, chắc là nàng mừng lắm. Vâng, tuân lệnh đại huynh. Kỷ niệm đó đã xa thật rồi, trong lòng dương dâng bao phiền. Như lá rơi bên hồ đời cuốn trôi, rồi năm tháng đắng cay nhạt nhòa, đi rủ sai giúp ta quên người. Khi nhớ thương ta sau một mình ta. Ha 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 ha